Xin chào mọi người, Hà Phương đây. Trong video lần này, hãy cùng mình khám phá Ninh Bình trong 2 ngày 1 đêm nhé. Hướng dẫn viên lần này của mình không ai khác, chính là Quỳnh Nga và Xuân Lộc. Đợt này bọn mình đi vào đúng độ giữa mùa hè, nên đâm ra ai cũng bảo là đi nhuộm da. Một điểm mình thấy khá là thích ở các khu du lịch tại Ninh Bình, đấy chính là các địa điểm trải nghiệm du lịch gần như là nằm ở rất gần nhau, rất thuận lợi cho việc di chuyển. Ôi mặc đẹp quá, dress code của chúng ta thật đẹp. Kinh nghiệm xương máu của mình rút ra sau chuyến đi này là nên để hang múa đi cuối cùng nếu như bạn không phải là một người yêu thích vận động. Bởi vì hang múa siêu cao và các bậc thang dù là đã được xây dựng rồi nhưng mà leo cũng vô cùng khó khăn bởi vì độ to nhỏ chênh lệch. Theo tìm hiểu thì muốn lên được đỉnh núi bạn phải đi qua được 486 bậc thang đá. Vừa bảo không lại đi á. Nhưng mà ta muốn đi một lần để đi luôn, ta muốn cầm lái. Áo phao đứng đây ngồi đây cho tao mát rồi. Mặc phải dáng nói rồi. Hai đứa kia ngồi đây nào cũng được. Can I have the day with you? Nothing more that I would choose. Nothing more that I could use than a little laughter and moon sitting with you. Can I see the moon with you? Nothing more that I would choose. Nói phát biểu gì trước thềm sang tuổi mới đi. Đói. Chúc tuổi mới hết đói. Ngày thứ hai chúng mình đi Tràng An. Đây có lẽ là con đường đến địa điểm du lịch mà mình thích nhất vì nó siêu đẹp. Đặc biệt là mình ấn tượng với ngôi chùa nằm ở giữa một cái hồ siêu to. Mình có thắc mắc mãi là làm cách nào để người ta có thể ra được cái hồ đấy. Một điểm nữa cũng phải công nhận là ở Ninh Bình có siêu nhiều cây xanh. Chắc vì thế nên không khí cũng trong lành và mát mẻ hơn nhiều. Why do the birds sing so early in the dawn? Their honeysuckle melodies before my day's alarm. I imagine there. Khu du lịch Tràng An nằm trong quần thể danh thắng Tràng An. Đây là một vùng du lịch tổng hợp gồm các di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới do UNESCO công nhận. Đây là một trong những địa điểm nhất định không thể bỏ lỡ nếu như bạn đến với Ninh Bình. Phương tiện đi lại chủ yếu ở đây là thuyền. Có 3 tuyến xuất phát từ bến thuyền để mọi người có thể lựa chọn. Lần này thì chúng mình chọn tuyến 2. Xuất phát từ bến thuyền, đi qua các địa điểm như hang Lấm, hang Vạ, hang Thánh Trượt, đền Suối Tiên, hang Đại, cung Vũ Lâm và sau đấy là trở lại bến thuyền. Ánh sáng thì úi rồi vừa mới khen. Đây đây đây. Đã sáng thì Rất nhìn toàn thấy sợ quá. được mệnh danh là Vịnh Hạ Long ở trên cạn. Tràng An được phủ lên cảnh quan là thảm rừng với các tháp dạng nón hùng vĩ cao đến 200 mét với các hố trũng hẹp khép kín bao quanh bởi các đồi núi nối liền nhau. Các đầm lầy thông qua hệ thống suối xuyên ngầm với chiều dài lên đến 1 km. Sự đan xen hài hòa của đá, sông nước, rừng cây bên cạnh hệ động thực vật phong phú và những di tích linh thiêng đã tạo nên nét sống động đầy quyến rũ cho vùng đất này. Ngôi đền được xây dựng để thờ thần Cao Sơn, theo truyền thuyết là một trong 50 người con của Lạc Long Quân và Âu Cơ.
Thần đã dạy bảo và giúp đỡ người dân làm ăn sinh sống, đồng thời bảo vệ khỏi các thế lực phá hoại. Vì vậy, nhân dân đã lập đền thờ để tưởng nhớ công ơn. Đặt chân đến đây, chúng mình hoàn toàn choáng ngợp trước khung cảnh khu vườn rộng lớn với rất nhiều các loại cây xanh, hoa cỏ. Ngả nghiêng cho đời ngẩn ngơ, ngả nghiêng nét đẹp nàng thơ, ngả nghiêng thấy hoa cười với ai. Về đây sao nghe đời thành thơi, dạ thưa ơi thấy thương, đông đưa đi nét dài có hay. Mây bay vương gió trời, thương ai để nhớ, xin gửi vào tháng ngày ngả nghiêng. Hello mọi người đi. Hello mọi người. Chào mừng mọi người đến với kênh của bạn Mến. Đây là bạn Quỳnh nha. Đến với kênh vlog của bạn mình. Giới thiệu về Ninh Bình em. Ninh Bình. Không có gì ngoài núi. Con tớ có đồ đi mua Có Tràng An. Có Tràng An. Ngồi cái này nó Ôi tắt ta lên màu đẹp thế. Gió kể ai nghe nơi đây là thác.